đừng có rén cúm vậy, cúm là Thoải thôi. mái đấy em. Cứ hầm Thôi hầm mà khóc. đừng đứng ra nhám lại, đứng ra Anh ngó lại thấy đi. chưa đùa. Đứng ra ngó lại, ngó ngó cho banh lại, ngó Đừng đừng lại đừng lại. lấy lại À đúng đó. rồi. Cứ bình thường. Rồi. Bước lên đừng suy nghĩ gì hết, nothing. Đẩy. Rồi. Đấy. Không sao Ba đầu cả. đời, ba đầu đời. Gắn vai lại đi. Cả nó muốn thoải mái đi đấy, pha cũng được rồi, đủ pha là Phá cũng là hay rồi chứ. Bình bé bỏng chỉ phá thôi chứ. hai em ơi. Hai. Chuẩn bị chạy quá. Tâm lý sẵn sàng. Lực đẹp chứ trái rồi. Đúng không? Đủ. Đẹp. Đang bóng dừng luôn ghê. Bóng giữa giờ dừng. Ai? Trời ơi, chết quá rồi. Ai? Hôn đi luôn. Hôn qua đi về luôn nha. Wow. Hôn đi. Quá đẹp. Có chồng hôn anh đẹp quá. Người. Tùng còn mày thốt lên chữ bậy luôn biết rồi. Cái trước gặp mình giờ gặp mình Lâm nữa tôi. Hả? Mọi ngày có thằng có cái thằng luôn làm cho thằng Tùng nó hơi cúng không? Nó làm trái đẹp tuyệt vời coi. Được luôn, hay rồi, giữa họ. Chuyên gia trái luôn. Trái nữa rồi. Cô là em bữa nay đại lợi trái nè. Quay.
quá quá khớp. Đẹp. Ôi, tí nữa là lên được cái dốc đó là ngon. Bắt hít thêm tí nữa thôi là lên được cái dốc đó. Thấy mình nhìn cái túi của Tùng mình cứ tưởng là xe của mình. Giờ mình qua là xe xanh. Cái tay hơi quắc đi quá không? Sửa lại. Cái lấy 5-6 đi, anh bước qua chưa? Dạ. 5-6 đi. Rồi, cứ chạy qua đây kia đi. Đó, ông cờ luôn, ghê không? Ghê không? Nhìn đẹp vời. Vời vãi. Bớ đi. Xin lỗi lầm đã có bớ đi rồi nè. Sắp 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 có bớ đi đâu đỡ rồi nè. Nhưng chip gì thì chip gì gần những quả đấy là phê đúng không? Nhặt bay chạy. À, hình ảnh bất đi đâu đời nó phải có những hình ảnh nó để đâu. Đó. Đó. Không, cứ bình thường, cứ đánh bình thường, đừng có nghĩ tới không, chơi thôi, không được thì pa chứ, sợ gì? Thì pa đầu đời. Đừng có rén cấm gì hết. Thoải mái thôi. Đi em. Cầm đầu mà khóc. Thôi đừng đứng ra nháp lại, đứng ra ngó lại đi. Đùa. Đừng ra ngó lại, ngó cho banh lại. Ngó đừng lại lại. Lại. À đó. Đúng rồi. Cứ bình thường. Rồi. Bước lên đừng suy nghĩ gì hết, nothing. Đẩy. Rồi. Đấy. Không sao cả. Đầu đời. Ba đầu đời.
gắn vai lại đi. Cả nó, uống thoải mái đi. Đấy. Phá cũng được rồi, đủ phá. Phá là hay rồi chứ. Bình mẹ bảo chỉ phá thôi chứ. Hai em ơi. Hai. Mình phải thể hiện tí phá ngay nào. Bình bé bảo là con về thân rua rồi nhớ cái má của anh nó đánh trúng nó mới vào ấy.